bắt đầu thi đấu bộ môn Liên minh huyền thoại là lúc mình 25 tuổi rồi. Mình thi đấu 3 năm thì cái lúc mà mình giải nghệ là mình 28 tuổi và mình cảm thấy là một phần đó là mình nên bước qua những cái tuổi đời game thủ để làm những cái công việc khác cũng liên quan đến thể thao điện tử chuyên nghiệp. Với em thì anh Yuna như là một người anh cả trong team. Với ấn tượng lần đầu em gặp thì thấy anh Yuna khá hiền và cách đối nhân xử thế của anh Yuna với mọi người rất là tốt. Anna sẽ có cách để khi mà một người nào đó mà nó có một cái vấn đề về đó về mặt tâm lý nọ kiểu thì Anna sẽ làm những cái ví dụ như Anna mua trà chanh, Anna nói chuyện, Anna lại Anna kèm cặp thì có những cái đó là của Anna rất là hay. Nếu như mà một tuyển thủ nào đó gặp khó khăn, anh ấy sẽ luôn ở bên cạnh, anh ấy sẽ luôn tìm hiểu từ góc độ tâm lý cũng như là góc độ chuyên môn, và thì Yuna thậm chí có thể đóng vai là một người anh trai hay thậm chí là một người cha để có thể tâm sự với lại tuyển thủ này và giúp cho anh ấy vượt qua câu chuyện đó. Xin chào các bạn, mình là Yuna, hiện tại mình đang là huấn luyện viên của team Well. Ấn tượng đầu tiên của mình về Yuna thì là lớn tuổi hơn, nhưng mà khi mình xưng anh thì không chịu, kêu là thôi mày xưng mày tao đi cho dễ. Và cái thứ hai là rất là vui vẻ, hòa đồng, lúc nào cũng cười, có thắng có thua gì cũng cười và cố gắng làm sao để cho cái không khí của mọi người nó tốt nhất có thể. Hồi đó mình có chơi cái dòng game gọi là series là Final Fantasy á, thì từ Final Fantasy 8 cho đến Final Fantasy 10 á, thì mình thích chơi con game này rất là nhiều. Đó, nên cái nickname của mình là một phần là do mình đặt theo một cái nhân vật trong cái game. Thì cái tên Yuna này là một cái tên mà nói chung là ngày xưa mà khi mà những người mà gắn bó với những cái tựa game MOBA trước đây thì biết Anna là một trong những gọi là huyền thoại bên đó đi. Thì cho nên là khi mà Anna bước chân vô chơi liên minh này là Anna là mình là người tuyển Anna vào, Anna gửi đơn xin vào thì lúc đó mình nói chuyện với Anna và Anna muốn đặt cái tên là Safety. Thì mình nghĩ là một cái con game mới thì mình sẽ bắt đầu từ con số 0 cũng như là cái vai trò khác. Thì mình đặt nick Safety là một phần là mình muốn đổi cái nickname cũng như là cái ý nghĩa của cái nick đó là mình sẽ thi đấu hỗ trợ cho Archie, kiểu như là mình sẽ là một người là tường vững chắc cho đồng đội mình, nên gọi là an toàn á, nên mình đặt nick là Safety. Thì lúc mà Anna đặt cái tên Safety này thì mình nói với Anna là Anna hãy giữ lại cái tên Yuna này đi. Thì mình ngồi mình thuyết phục Anna khoảng hơn 1 tiếng. Anna nói là không, cái tên Yuna này nó đã là một cái quá khứ rồi, bây giờ anh muốn bắt đầu với một cái tên Safety. Và mình ngồi mọi cách mình thuyết phục Anna trong 1 tiếng và Anna không chịu, và bắt đầu Anna mới bắt đầu sự nghiệp liên minh của mình với cái tên Safety. Nói chung đó là một sự đáng tiếc của mình lúc đó. Mình biết đến bộ môn Liên minh huyền thoại là thông qua anh Kahuna Lê Minh Chí. Anh ấy làm trong Garena. Thì lúc mà anh ấy mang cái trò chơi Liên minh huyền thoại về thì anh ấy có giới thiệu chơi thử cái con game này xem sao, thì cũng thuộc dạng gọi là 5v5 của đồng đội. Thì lúc mà team mình được test cũng như là trải nghiệm cái con game Liên minh huyền thoại thì cảm thấy con game này cũng rất là hay, và nó được sản xuất cũng như là được đầu tư để có những giải đấu để cho tạo được cái môi trường thi đấu chuyên nghiệp. Sau khoảng thời gian mà kiểu như là đổi mới á, thì mình cũng như là đồng đội của mình bỏ cái môn Dota để thi đấu cái Liên minh huyền thoại, tại vì mình và đồng đội cảm thấy này nó sẽ có tương lai hơn, về lâu về dài hơn, và quả thật là sau 12 năm 13 năm thì liên minh nó vẫn tồn tại cho đến bây giờ. Nói về tính cách của anh Yuna thì mình thấy là nó sẽ chia làm 2 giai đoạn. Tại vì mình biết Anna thì tới giờ chắc là khoảng 17 năm rồi, 17 năm. Thì trước đây á, tức là Anna đi đến đâu á, thì cũng sẽ có rất là nhiều người kiểu như hâm mộ đi theo ảnh hết. Tức là xung quanh ảnh lúc nào nó cũng sẽ vui vẻ, nhưng mà theo cái hướng rằng là người ta ở bên cạnh Anna là bởi vì họ hâm mộ ảnh. Nó giống như có một cái hào quang vậy. Nhưng mà cái giai đoạn sau này, tức là đối với khoảng năm mà 2015, 2016 trở lại đây á, thì người ta thấy Yuna cái sự là nói chung là ở bên cạnh anh Yuna cảm thấy dễ chịu lắm, tức là không có phải bị cái gì đó quá gắt gỏng, quá cực đoan đi. Thì mình thấy là nó sẽ chia làm 2 giai đoạn giống như vậy về tính cách của anh. Anna rất gần giống, mình thấy cái hình ảnh của Anna rất gần giống với lại Zinedine Zidane á, tức là Zidane từng phát biểu như vậy nè.
các huấn luyện viên đừng có nghĩ tới chuyện là mình sẽ có thể hướng dẫn cho tuyển thủ cách đỡ bóng, cách đệm bóng hay cái chuyền. Tức là tất cả những người này họ đã đạt tới trình độ cao nhất rồi. Công việc của huấn luyện viên chỉ là khiến cho những cái tuyển thủ này cảm thấy thoải mái nhất thi đấu. Và mình nghĩ rằng mặc dù là Zidane thành công rất nhiều, nhưng mà ông ấy vẫn còn có rất nhiều cái để chứng minh rằng là ở một cái môi trường khác ông ấy cũng làm tốt được. Thì Yuna cũng tương tự như vậy. Tức là Yuna khi mà giai đoạn mình biết khi Yuna làm huấn luyện viên á, thì cái của Yuna làm là gì? Là sẽ khiến cho tất cả mọi người xung quanh cảm thấy dễ chịu, cảm thấy thoải mái. Và mình muốn thử sức ở cái vai trò là phân tích viên cũng như là bình luận viên. Đó thì mình có cái đề nghị thi đấu và mình có xin anh Chí cho mình thử sức ở cái vai trò khác, đó là phân tích viên ở phòng ban Vietnam Esports TV. Thì sau khi cùng với Ray cũng như là thầy Ly đạt được chức vô địch ở Silvergate rồi, thì bản thân mình muốn làm một cái gì đó nó mang phạm trù về cá nhân hơn. Thì do mình cũng muốn thử sức coi mình có tự bản thân mình cái nội lực của mình có giúp được team đi lên giành chức vô địch hay là đi tiến xa được hay không, nên mình quyết định là out bên Silvergate để qua đội tuyển Teamwell, kiểu như một đội tuyển mới. Giờ đây, Team Secret và Teamwell sẽ bước vào ván đấu quyết định đội nào thắng sẽ có mặt tại chung kết thế giới 2023. Bản chất thì Yuna với Achi cũng đã đối đầu với nhau ở thời game thủ rồi. Tức là khi mà Yuna vẫn còn trong sân Joker và Achi thì ở bên Boa Marine. Thì đối với mình thì cả Achi và Yuna đều là hai người mà mình rất là tin và ủng hộ cái việc mà họ trở thành huấn luyện viên. Thì cái trận mà với Team Secret với lại Teamwell á, thì đối với mình ai thắng cũng không có quá quan trọng, vì cuối cùng thì vẫn là chứng kiến một người đồng đội của mình được đi chung kết thế giới như là những gì mà trước đó đã từng mơ mà không được khi mà tụi mình vẫn còn thi đấu trong đội tuyển sân Joker. Như mình nói là khi mà mình nhìn thấy á, mình đã có thời gian làm việc với Achi và cũng làm với Yuna luôn. Thì cái sự nghiệp game thủ á, thì mỗi người nó sẽ có một cái nét riêng, nhưng mà đối với sự nghiệp huấn luyện á, thì mình nhận thấy rằng là Achi vẫn là người sẽ có xu hướng là làm một cái gì đấy mà nó phải có tính đột phá và nó mới lạ. Còn Anna thì sẽ đi theo cái hướng là ảnh rất là đơn giản và rất là mộc mạc. Tức là Anna chỉ giống như cái em cứ làm như vậy, làm kia, làm lại làm kia. Tức là cách của Anna là vẫn lặp đi lặp lại một vài thứ mà nó liên tục như vậy. Thì đối với mình thì mình thấy cái cuộc đối đầu này á, về mặt chiến thuật thì nó là như vậy. Tức là một bên họ sẽ làm một cái gì đấy, còn một bên thì họ rất là đơn giản, họ rất là mộc mạc. Còn về mặt mà gọi là về mặt cảm xúc nhé, thì mình cảm thấy là nó giống như là một cái bước ngoặt vậy. Hai người từng có một sự nghiệp thi đấu đỉnh cao, từng thi đấu đỉnh cao, bây giờ nếu một người được đến thế giới với duy trì huấn luyện viên đi thì nó rất là hay. Tức là tự mình đến luôn á, thì mình thấy nó rất là gay cấn, nhưng cuối cùng là Anna là người thắng cái cuộc chiến này. Quyết định đây xin nhau tầm xuống nhanh quá. Trụ bảo vệ nhà chính đầu tiên của Secret đã bị phá hủy. Càng bất lực càng không có sát thương. Hai trụ bảo vệ nhà chính Teamwell có mặt ở chung kết thế giới. Thật ra câu hỏi đi tiếp của mình là mình chưa có nghĩ nhiều, mà mình chỉ nghĩ là làm thế nào để thắng những cái đối thủ mạnh thôi. Kiểu như là mình làm thế nào để thắng được đội tuyển Golden Garden hoặc là đội tuyển BDS ngày 10 trận đấu đầu tiên của bọn mình gặp. Thì mục tiêu của mình là cố gắng thắng hoặc là thi đấu hết sức mình, để cho nếu mà mình có thua thì cũng phải là đối phương hay mình thua, chứ không phải là cái kiểu mà mình thi đấu bạc nhược hay là mình thi đấu dở và mắc nhiều lỗi mình thua. Cái đó không phải, mà mình chỉ mong là tuyển thủ của mình thi đấu thực sự hay, có những quyết định cũng như là hành động mà sáng suốt trong lúc thi đấu và không bị mắc sai lầm, là mình đã cảm thấy mãn nguyện rồi. Mình nghĩ là Yuna chắc cũng rất là mong đợi vào cái ngày này xảy ra. Khi còn là game thủ thì Yuna chưa làm được những gì mà to lớn ở cái hành trình về chung kết thế giới, thì mình hy vọng là Yuna sẽ thành công ở trong cái đợt chung kết thế giới này cùng với Teamwell. Thì đây là lần thứ hai Anna đến chung kết thế giới, tức là lần trước là Anna đến với GAM, còn lần này là cái cơ hội của Anna coi như là đi lăn lộn rất nhiều mùa. Thì mình nghĩ là thời điểm hiện tại là Anna đi được chung kết thế giới là một cái điểm mà Anna đã làm được rồi, và nó chứng minh được là Anna có thể đi đến được cái vị trí này. Cho nên là tới thời điểm này thì mình chỉ hy vọng là Anna sẽ thêm tự tin, và có những cái thời điểm mà nếu mà Anna quên mất rằng là mình cần phải quyết đoán hay mình độc đoán, thì mình phải nhớ rằng mình thật ra từng là một cái siêu sao ngày xưa như thế nào. Đấy, còn về mặt Teamwell thì mình hy vọng là tất cả các thành viên sẽ có được sức khỏe tốt để thi đấu. Thay mặt Teamwell thì mình cảm ơn các bạn đã ủng hộ và theo dõi team cũng như động viên team rất là nhiều trong lúc mà team mình gặp khó khăn, và hy vọng là trong kỳ chung kết thế giới lần này bọn mình sẽ thi đấu hết sức mình có thể, cũng như là may mắn thì sẽ giành được chiến thắng
trước những đối tuyển mạnh và sẽ đi sâu nhất có thể trong cái kỳ chung kết thế giới này. 1, 2